cô ấy rất buồn về sức khỏe của mình. Có đẹp không? Có đẹp không? Không ở đây. Ơi. Không mà. Chị ở đây không khỏe. Đau lắm. Nè. Có đi ở đâu không trị liệu được, thay được thôi. Tôi về từ đây đó, đi vào trong ra. Là đau. Không có nói hạ được đó, cảm xúc cho đông rồi đây. Mami. Hello. Đến tay chị. Tiếp khơi tay. Khôi lên. Không được. Cô gọi này. Hay làm đừng làm thôi. Mắc trái thở đổ chứ. Đấy. Cảm ơn nhé. Không sao.